những dòng chữ đã nhòe đi về ẩm mốc. Tiếng gió rít qua những khe cửa vỡ tạo nên âm thanh ai oán não nề, tiếng quạ kêu thỉnh thoảng vang lên đầy ma mị. Trời đã bắt đầu tối và anh em mình sẽ di chuyển vào bên trong bệnh viện Bỏ Hoang trong đêm tối, xem bên trong đó có những thứ gì mọi người nhé. Và theo chân anh em mọi người nhé. Chỗ này là nơi để xe và hiện tại là mọi người đã tận dụng nó để như là trồng rau và nuôi lợn, đây là nhốt chó này, cái kia là lợn. Mọi thứ nó đang hoang tàn đấy mọi người. Cây cối này rác rất là nhiều. Và theo thời gian Bỏ Hoang của viện tường bong chóc, những bức tường bong chóc mọi người.